Chúng ta đang ở nhà máy Dockco số 2 tại Hà Nam. Thì hôm nay chúng tôi sẽ dẫn người đi thăm cái nhà máy và sẽ giới thiệu một số những cái đặc thù của nhà xưởng 3 tầng của nhà máy trong khu công nghiệp. Thì để đảm bảo được cái tiến độ thi công cũng như là chất lượng thì chúng tôi cũng phải tính toán rất kỹ về cái biện pháp để đưa vật liệu lên trên. Chúng tôi đã sử dụng được cái hệ thống cần trục tháp để đưa cái vật liệu lên trên thuận tiện trong quá trình thi công cũng như đẩy nhanh được tiến độ. Với cái sàn 8 mét này thì cái lượng cốt pha nó rất là nhiều, khoảng 3 đến 4 tầng giáo. Vì vậy mà cái lượng vật tư nó khá là lớn. Thì nếu như mà thi công một lúc hết toàn bộ này thì cái không có cái vị trí để có thể để được vật tư vật liệu. Tính toán đến việc đó chúng tôi mới tách ra làm 2 phân đoạn. Nhà máy cũng thuê một đơn vị tư vấn rất là chuyên nghiệp thực hiện giám sát kiểm tra trong cái quá trình thi công, và chúng tôi đã chứng tỏ được rằng là không có bất kỳ vấn đề gì về an toàn, về vệ sinh mà người ta phải claim cả. Đây là một sự thành công. Cái nhà xưởng sản xuất số 2 này nó là cái nhà xưởng 3 tầng. Thì cái chiều cao của toàn bộ cái nhà xưởng này từ cốt khung không cho đến đỉnh tường, cái trên nó rơi khoảng 22 mét. Nó là một trong những cái diện tường rất là lớn. Đặc thù của cái nhà xưởng ở đây thì toàn bộ tường bao che bên ngoài đều là sử dụng cái kết cấu là tường xây. Thì khi mà chúng tôi tính toán cái việc mà kiểm soát từ cái mốc xây cho đến các cái mốc chát là cũng phải khá là tỉ mỉ. Vì nếu như mà nó chỉ sai lệch một chút thôi với cái diện chiều cao như vậy thì cái việc mà bù vữa hoặc là các cái việc mà làm phẳng cũng khá là khó. Cái lớp hoàn thiện ngoài cùng của cái tường xây này thì chúng tôi đang sử dụng cái hệ sơn co giãn. Cái hệ sơn co giãn này nó được sử dụng đến 5 lớp thi công, từ một lớp bả, lớp lót rồi đến các cái lớp co giãn rồi đến các lớp sơn hoàn thiện ở bên ngoài. Thì khi mà thi công cái hệ sơn này nó cũng khá là phức tạp, vì mỗi một lớp sơn ấy, thì nó cần phải có một cái khoảng thời gian để nó đảm bảo về độ khô thì mới tiếp tục thi công được lớp thứ hai. Thì đây là cái hệ sàn bê tông. Khi mà thi công xong chúng tôi mài lại toàn bộ và phủ cái liquid HN lên trên này để tăng cái độ cứng cho bề mặt sàn cũng như là nó tạo được cái độ bóng. Trong cái quá trình thi công chúng tôi đưa ra các cái biện pháp bảo vệ cái bề mặt sàn khá là tỉ mỉ. Chúng tôi phải rải ván, rồi thì chúng tôi phải phủ bạt và tránh các cái vật nặng cũng như là các cái vật tư nó rơi xuống làm ảnh hưởng đến cái bề mặt của sàn. Toàn bộ hệ dầm cột ở đây là đều là một hệ kết cấu bê tông cốt thép không chát. Khi mà thi công xong thì chúng tôi chỉ sử dụng những cái máy nhỏ để chúng tôi mài các cái ba via của các cái phần bê tông đi thôi. Sau đấy là chúng tôi sẽ sơn trực tiếp lên, và sơn trực tiếp lên thì nó sẽ vẫn luôn đảm bảo, vẫn phải đảm bảo được cái tính thẩm mỹ của nó trong đó. Khi tháo ván khuôn ra thì nó phải đảm bảo nó như là một cái cột đã được hoàn thiện. Cái chiều cao cột ở đây hiện tại là trên 7 mét, nó lớn như vậy thì cái việc mà đổ toàn khối và đổ một lần ấy thì rất cần cái việc tính toán từ hệ chống, từ hệ văng, từ hệ dây cáp kéo để có thể cố định cái hệ cột. Nó rất là quan trọng vì là nó sai số trong cái quá trình mà thi công này thì sẽ dẫn đến là sẽ phải đập bỏ toàn bộ hệ cột này đi. Thì với cái hệ cầu trục này trong cái quá trình mà thi công ấy sẽ phải tạo các cái vai cầu trục ở trên cái cột. Thì với vai cầu trục này thì là một cái vai cầu trục được đổ liền khối và định vị bu lông ngay trong cái quá trình khi mà thi công. Chính vì với cái vai cầu trục ấy, mà định vị trong cái quá trình mà cốt pha, cốt thép nó vẫn còn chưa được cố định. Cái quá trình thi công thì phải đòi hỏi cái việc mà cố định được tất cả các cái bu lông chờ cho cái hệ vai cầu trục nó không bị xê dịch, nó không bị vượt cái sai số trong cái quá trình để sau này mình còn lắp đặt cái hệ cầu trục. Trong quá trình thi công thì chúng tôi phải thường xuyên kiểm tra, đo đạc cũng như là giám sát trong cái quá trình thi công để đảm bảo sau khi mà thi công xong ấy thì cái hệ bu lông trên cái trên cái vai cầu trục nó đảm bảo là phải tuyệt đối 100%. Ở đây với cái hệ sàn ô cờ nó cũng có rất là nhiều những cái ưu điểm, và đặc biệt cái ưu điểm của cái hệ sàn ô cờ này thì nó là giảm rất là nhiều cái việc mà rung của cái phần sàn. Tức là khi mà xe thao tác, vì là trên với các cái sàn tầng 2, tầng 3 thì có sử dụng các cái hệ xe nâng vận chuyển đồ lên xuống hoặc lại chạy, và cái tải trọng xe nâng thì nó khá là nặng. Cái ưu điểm của nó là như vậy, nhưng mà khi mà thi công ấy, thì nó khá khó khăn, vất vả hơn. Cái cốt pha chúng tôi phải làm nhỏ các cái module, rồi cái hệ dầm ở đây nó cao, nó lớn đến khoảng tầm 1 mét. Tôi cũng đã rất cẩn thận kiểm tra những cái vị trí, những nút liên kết về những hàm lượng cốt thép và cũng như là những cái phương thép đan vào nhau để tránh những cái xung đột về thép. Khi thi công chúng tôi cũng đã đến hiện trường và cũng đã support để kiểm tra về cái vị trí và cũng định hướng những cái lớp thép để đảm bảo cho cái kỹ thuật về với kết cấu. Ở bên kia là cái phòng trạm biến áp thì nó được kết nối với thanh bớt ba sang cái khu vực tụ tổng ở đây. Từ đó thì nó sẽ được phân phối qua cái hệ thống thang măng cáp vào các cái vị trí tủ sản xuất bên ngoài xưởng.
Với cái khu vực tầng 1 này thì nó có cái hệ cầu trục. Vì vậy mà toàn bộ cái hệ thống đường ống về mặt kỹ thuật, từ đường ống cooling đến ống nén khí, rồi các cái hệ thống đường điện, rồi thì điểm chiếu sáng hoặc các cái đường cáp thì đều là phải đi ở dưới. Trước khi thi công thì các cái bản vẽ thì các cái phần cáp như từ tủ đến tủ hoặc là từ tủ các đá máy thì người ta yêu cầu là cái bản vẽ sắp xếp cáp thì rất là chi tiết. Thì sau đấy thì từ những cái bản vẽ mà mình sắp xếp cáp thì mình mới chọn ra được cái thang cáp, các cái hệ đỡ của nó. Với hệ thống thang bán cáp chúng tôi sắp xếp khá là chỉnh chu, vì là với các hệ cáp này nếu như mà sắp xếp nó lệch hoặc là sắp xếp nó không theo một cái trật tự ấy, thì khi mà trong cái quá trình vận hành ấy, nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cái việc bảo trì. Với nhà xưởng sản xuất ở đây thì được bố trí các cái hệ thống điều hòa công suất lớn để đảm bảo cái nhiệt độ ổn định, vừa là sản xuất vừa là đảm bảo cái nhiệt độ nó phù hợp cho công nhân làm việc ở trong xưởng sản xuất. Mỗi một cái điều hòa này cái công suất nó xấp xỉ khoảng 200.000 PTU, và chúng tôi bố trí toàn bộ cái không gian nhà xưởng này khoảng 10 cái điều hòa. Thì trong cái phòng điện này thì chúng tôi có sắp xếp bố trí cả cái hệ thống điều hòa. Khi mà hoạt động thì cái hệ thống điện nó sinh nhiệt khá là lớn, cho nên là cái việc mà điều hòa nó sẽ giải quyết được cái việc mà nó giữ ổn định nhiệt, ổn định cho cái khu vực phòng điện này. Hệ thống thang máy ở bên này là hệ thống thang máy tải trọng 2 tấn và một hệ thống thang máy ở bên này hệ thống thang máy tải trọng 5 tấn. Thì một trong những cái hệ thống thang máy tải trọng rất là lớn, vì làm với nhu cầu của nhà máy là sẽ có cái hệ thống xe nâng, nó sẽ đi từ tầng 1 lên tầng 2 và tầng 3. Cái hệ thống chữa cháy tự động này thì bây giờ nó là yêu cầu bắt buộc với cả tất cả các cái nhà xưởng sản xuất cũng như là nhà kho. Khi mà chúng tôi tính toán cũng như là thi công thì các cái đầu phun nó đều được bố trí trong mỗi một khoang trần, mỗi một ô trần nó đều có các cái đầu phun. Toàn bộ cái hệ thống phòng cháy chữa cháy bên này nó được kết nối với cái giai đoạn của bên nhà máy số 1. Khi mà có bất cứ một cái báo cháy hay là một cái tác động gì từ nó gây nguy hiểm thì đều được thông báo ở cái tủ trung tâm của nhà máy. Ở đây chúng tôi kết hợp hai cái hệ thống báo khói, đó là một là cái đầu báo điểm, hai là cái đầu báo tia. Cái beam thì nó ở phía dưới đáy dầm và cái trên các ô trần, chính vì vậy mình khá là đảm bảo cho cái an toàn, cái giám sát về phòng cháy chữa cháy. Trong cái bối cảnh mà rất nhiều dự án đang bị chậm trễ vì chưa thích ứng ngay được cái thay đổi lại các cái yêu cầu về phòng cháy chữa cháy, Denko phải nghiên cứu rất là kỹ để mình thích ứng được cái việc đấy, và mình phải tư vấn lại với lại chủ đầu tư để làm sao mà có thể tiến hành nó thuận lợi, và chủ đầu tư rất hài lòng trong cái chuyện đấy. Khi bảo trì tủ điện hoặc bảo trì các hệ thống thì có thể sử dụng các cái thiết bị điện thoại hoặc là một số cái thiết bị thông minh có thể quét cái QR code này lên. Thì trong cái QR code ấy, thì bọn tôi có gắn các cái đường link, nó sẽ dẫn đến toàn bộ các hồ sơ kỹ thuật của các hệ thống tủ điện hoặc một số các hệ thống khác. Thì khi như vậy thì sẽ rất là thuận tiện cho cái việc mà nhân viên bảo trì có thể kiểm tra cái hệ thống bản vẽ, rồi thì kiểm tra tài liệu đính kèm trong cái đó.